Một trong những điểm nổi bật của Sơn Trà Ocean View chính là sự kết hợp hài hòa giữa kiến trúc hiện đại, tiêu chuẩn 5 sao cùng bầu không khí trong lành của bán đảo Sơn Trà và phong thủy hài hòa, tạo cảm giác an lành cho gia chủ. Dự án còn tích hợp đầy đủ các tiện ích cao cấp như spa, siêu thị, hồ bơi, vườn treo, v.v. Một không gian sống lý tưởng cho mọi cư dân. Bên cạnh đó, dự án còn đảm bảo tính pháp lý rõ ràng cho khách hàng bằng việc cấp sổ hồng cho từng căn hộ với giá trị sở hữu vĩnh viễn. Đồng thời, dự án cũng được Ngân hàng Vietcombank chi nhánh Nam Đà Nẵng đồng hành hỗ trợ cho các khách hàng có nhu cầu vay lên đến 50% dự án.